Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống Nước Nga DT. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, trước khi giới thiệu về mùa đông nước Nga, tôi xin giới thiệu với các bạn một hiện tượng hoặc là một trò chơi lý thú mà chỉ ở nước Nga mới có. Đó là tung nước sôi 100 độ C lên trời và chỉ trong tích tắc nó biến thành tuyết hoàn toàn. Đây các bạn xem, đây là ấm nước đã được đun sôi và rót ra cốc. Дома же скучно сидеть в морозы. Давай я залезу, ты меня сними. Не вижу, сколько лить. Лей. Все, хватит. Ой, давай еще кого-то мало сюда. Сейчас остынет все. Не остынет. Nào đi ra xa một chút để nhìn cho rõ nào. Автофокус. Các bạn chú ý. Давай. 1, 2, 3, bắt đầu. Wow, thật là tuyệt vời. Một đám bụi tuyết trắng xóa. Chỉ trong tích tắc chưa đến 1 giây đã biến thành tuyết từ nước đun sôi các bạn nhé. Có nhiều khi trời lạnh âm 30 độ C, khi đổ nước xuống đường thì ngay lập tức đóng băng luôn. Thậm chí khi đi tiểu tiện, nước cũng biến thành đá luôn. Đây là một hiện tượng kỳ thú mà chỉ ở nước Nga mới có. Các bạn thân mến, nước Nga được biết đến là đất nước có mùa thu đẹp nhất thế giới. Nhưng ít ai biết rằng xứ sở Bạch Dương cũng có mùa đông đẹp đến nao lòng. Mặc dù được biết tới là quốc gia có mùa đông lạnh nhất trên thế giới, nhưng chính thời tiết này đã khiến cho không gian, cảnh vật thêm nổi bật, bồng bềnh và đẹp tới mê hoặc. Mùa đông nước Nga thường kéo dài khoảng 5 tháng, từ cuối tháng 10 cho tới tháng 3 năm sau. Vào khoảng thời gian này, đến bất cứ đâu ở Nga cũng có những cảnh sắc đẹp rung động lòng người. Đây được xem là một tuyệt tác mà thiên nhiên ban tặng cho xứ sở Bạch Dương. Trung bình nhiệt độ ở Nga vào mùa đông khoảng từ 0 cho tới âm 40 độ C. Nhiều nơi thuộc phía Bắc nhiệt độ xuống còn âm 55 đến âm 60 độ C. Khi bạn đi tour du lịch Nga vào mùa đông, hãy chú ý đặc điểm về thời tiết. Mùa đông tại nơi đây có ngày ngắn và đêm dài. Khoảng thời gian từ 16 giờ đến 17 giờ trời đã tối. Buổi sáng từ 8 giờ đến 9 giờ mới thấy rõ mặt người. Vì thế mà nếu không muốn bỏ lỡ những khoảnh khắc đẹp và ấn tượng thì hãy chú ý thời gian. Du lịch Nga vào thời điểm cuối thu, đầu đông, du khách sẽ thấy được những nét đẹp tuyệt vời của đất trời chuyển tiết. Khắp nơi lãng đãng sắc vàng cuối thu, từ những con đường đến ô cửa sổ hay những chiếc lá như vô tình cố ý đậu lên mái tóc người đi đường. Những hàng cây trơ trọi đón đợt tuyết đầu mùa. Những công trình kiến trúc cổ kính trầm mặc trong thời gian như lắng đọng. Bạn sẽ đắm mình vào trong không gian ấy, ngắm những bông tuyết rơi trắng xóa êm đềm và tinh khôi pha chút lãng mạn. Ấn tượng hơn với cơ hội chiêm ngưỡng tận mắt những con đường tuyết trắng giữa rừng cây Bạch Dương thẳng tắp, lạ mắt và cuốn hút, mang tới sự mát lạnh và trong lành. Chỉ nghĩ tới đây thôi cũng đã cảm thấy sự tuyệt vời từ vùng đất này. Đến với xứ sở Bạch Dương vào mùa đông mang lại du khách rất nhiều trải nghiệm mới mẻ và thú vị. Đặc biệt hơn là khi đến với nước Nga vào dịp cuối đông, cũng là thời khắc đất trời chuyển giao để bước sang năm mới. Khắp nơi trên đất nước Nga, người dân tổ chức hàng loạt các lễ hội lớn nhỏ, các chương trình văn nghệ ca nhạc, cũng như các chương trình vui chơi giải trí trong không khí tưng bừng háo hức đón chào năm mới. Phố phường bừng sáng bởi sự lung linh của đủ loại đèn màu, được tạo thành các hình thù xinh đẹp trên khắp các con phố, trên cây và cả trên khắp các tòa nhà. Mặc kệ cái lạnh giá của mùa đông nước Nga, số lượng du khách mỗi năm đổ về các thành phố lớn như Moscow và Saint Petersburg vẫn vô cùng lớn, đặc biệt là vào các dịp lễ Giáng sinh và năm mới để chiêm ngưỡng sự lung linh, rực rỡ của những thành phố trong tuyết trắng và ánh đèn màu lấp lánh. Bạn cũng có thể cùng với người thân yêu nặn người tuyết chụp ảnh lưu niệm tại rừng cây Bạch Dương này. Du lịch Nga vào mùa đông, du khách sẽ được trải nghiệm những loại hình giải trí trên tuyết hấp dẫn, từ môn thể thao trượt băng, trượt ván, xây lâu đài tuyết hay nặn người tuyết. Đặc biệt là tham gia trò chơi ngồi trên những chiếc xe trượt tuyết được kéo bởi các chú chó husky xuyên rừng taiga. Bạn hãy tranh thủ khám phá, trải nghiệm nét độc đáo từ văn hóa tắm hơi kiểu Nga. Tại nhà tắm hơi, du khách có thể thả lỏng, thư giãn và rũ bỏ mệt mỏi, căng thẳng của công việc, của cuộc sống. Nét thú vị khi tắm hơi tại Nga là được massage bằng chổi làm từ cây bạch dương hoặc cây sồi. Tại Moscow, ngoài quảng trường đỏ ra, bạn cũng sẽ được chiêm ngưỡng nét đẹp mùa đông tại phố cổ Arbat, những công viên, cung điện, nhà thờ cổ, vân vân. Mọi nơi đều khoác lên mình chiếc áo tinh khôi lộng lẫy tới ngỡ ngàng. Bạn đừng quên ghé thăm hệ thống tàu điện ngầm đồ sộ cũng như cung điện dưới lòng đất ở đây nhé. Chúng sẽ khiến bạn phải thốt lên sự thán phục. Bạn cũng có thể tới Saint Petersburg, thành phố di sản thế giới, để ngắm các cung điện mùa hè, cung điện mùa đông, chiêm ngưỡng những công trình kiến trúc, hội họa vĩ đại bậc nhất thế giới, ghé thăm các tòa lâu đài, pháo đài có tuổi đời hàng trăm năm. Ngoài hấp dẫn du khách bởi phong cảnh ấn tượng, mùa đông nước Nga còn lôi cuốn du khách bởi các nhà hàng, khách sạn, trung tâm mua sắm, giải trí, được trang hoàng rực rỡ, lung linh sắc màu. Du khách có thể ghé thăm một số trung tâm thương mại như GUM, Outlet, vân vân, mua sắm các món đồ, quần áo, túi xách, giày dép, mỹ phẩm vân vân.
Vào dịp cuối năm, các nhãn hàng thường đồng loạt giảm giá từ 30 đến 80%. Đến nước Nga vào dịp này, bạn cũng có cơ hội đón lễ hội Giáng sinh hoành tráng và lung linh như trong cổ tích. Đường phố được trang hoàng tráng lệ và đặc biệt là cây thông khổng lồ được đặt tại quảng trường đỏ. Bạn sẽ có cơ hội tham gia cuộc diễu hành của các ông già Noel diễn ra ở Moscow, xem show diễn Aegis, show trượt băng nghệ thuật kết hợp với những vở ballet trên nền nhạc kịch kinh điển. Bạn đừng nên bỏ qua những bữa ăn truyền thống thịnh soạn được phục vụ trong các nhà hàng Giáng sinh vào dịp này nhé. Mùa đông nước Nga không chỉ có cảnh đẹp nao lòng mà còn có nhiều hoạt động vui chơi giải trí vô cùng thú vị. Vậy còn chần chờ gì mà không tự thưởng cho mình một chiếc vé để đến với xứ sở Bạch Dương, có vẻ đẹp tới mê hoặc lòng người. Vẻ đẹp mùa đông nước Nga từ xưa đến nay luôn là nguồn cảm hứng cho những câu chuyện cổ tích, những tiếng hát lời ca bất hủ và những cuốn tiểu thuyết vĩ đại. Nước Nga vào đông, cảnh vật sẽ được phủ lên màu trắng muốt của tuyết. Đối với du khách đến Nga, cái cảm giác được thong dong đi dưới con phố mùa đông, tận hưởng cái lạnh, ngắm nhìn những bông tuyết rơi thật sự đáng nhớ và sẽ trở thành kỷ niệm khó quên trong suốt hành trình. Mùa đông nước Nga đẹp và lãng mạn như vậy, nhưng chính mùa đông Nga cũng đã giúp cho người Nga chiến thắng phát xít Đức trong chiến tranh thế giới thứ hai. Chính Hitler và Napoleon đã coi khinh mùa đông nước Nga. Mùa đông năm 1941 là một trong những mùa đông lạnh khủng khiếp nhất trong lịch sử nước Nga. Đặc biệt trong suốt cao điểm quân Đức tấn công Moscow, cách đó một thế kỷ, quân của Napoleon cũng trong tình thế tương tự và thời tiết đã cản bước, chuyển thế có lợi cho quân Nga. Hitler đã không hề lên kế hoạch cho trận chiến trong mùa đông và không có sự chuẩn bị tương xứng cho binh sĩ cũng như vũ trang. Mùa đông khắc nghiệt đó đã giúp cho quân Nga tập hợp và chuẩn bị cho các trận phản công của chiến tranh thế giới thứ hai mà mọi người dân Nga đều biết tới với tên gọi cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại. Bạn có nên đi du lịch Nga vào mùa đông hay không? Nước Nga là một đất nước có khí hậu lạnh và mùa đông nơi đây lạnh nhất trên thế giới. Tuy nhiên, không phải vì thế mà du lịch Nga mùa đông lại mất đi cái thi vị, cái hay của nó, mà ngược lại, chính cái lạnh giá đã làm nên một mùa đông rất riêng biệt, một trải nghiệm rất thú vị cho du khách thập phương khi đi du lịch Nga vào mùa đông. Tìm hiểu về mùa đông nước Nga. Nga là một đất nước nằm ở khu vực Bắc bán cầu và xa xích đạo. Do vậy, đất nước này nhận được ít ánh nắng mặt trời nhất. Bạn có biết rằng có những nơi mà nhiệt độ của Nga vào mùa đông xuống tới âm 50 độ C. Những địa điểm hút khách du lịch vào mùa đông của nước Nga. Mùa đông nước Nga cũng là thời điểm phát triển về du lịch, chứ không hề ít như người ta vẫn tưởng. Có những địa điểm cực kỳ hút khách du lịch vào thời điểm này. Đầu tiên phải kể đến là trung tâm mua sắm lớn nhất châu Âu mang tên Sum. Trung tâm này là nơi cực kỳ nhộn nhịp và đông đúc vào mùa đông với mọi mặt hàng và đa dạng nhất là quần áo, đồ mỹ phẩm. Chắc chắn bạn sẽ tìm được cho mình những mặt hàng chất lượng nhất. Tiếp theo, bạn cũng có thể tới khám phá khu vực Kamchatka khi đi du lịch Nga vào mùa đông. Đây là một vùng đất rất tuyệt vời dành cho những người ưa khám phá. Với vẻ đẹp hoang sơ và hùng vĩ của mình, nơi đây có những nét đẹp hoang sơ mà không nơi nào có được. Vào mùa đông, bạn có thể tới và nhìn những mạch vòi phun nước nóng bay cao vút lên bầu trời. Bạn còn có thể nhìn thấy những thung lũng hoa tuyệt đẹp, ngắm nhìn gấu bắt cá hồi cực kỳ điêu luyện. Ngoài ra, bạn đừng bỏ qua những thung lũng mạch nước phun dài tới 6 km tại đây. Bạn còn có thể ngắm nhìn hồ nước màu lam tuyệt đẹp giữa lòng thung lũng, nhưng không bị đóng băng mà do các mạch nước đun nóng quanh năm. Nếu như có dịp du lịch Nga vào mùa đông, thì bạn không nên bỏ qua ngôi làng Houmuakon. Đây chính là ngôi làng tuyệt vời nổi tiếng, là nơi có nhiệt độ lạnh nhất trên thế giới, với nhiệt độ vào mùa đông là âm 50 độ C tới âm 60 độ C. Thưởng thức ẩm thực Nga vào mùa đông. Mùa đông ở Nga còn có những món ăn tuyệt vời mà du khách cần phải thưởng thức một lần trong đời và sẽ mãi không quên. Đầu tiên, vào mùa lạnh thì còn gì tuyệt vời hơn khi được thưởng thức súp cục cải đỏ nóng hổi làm từ thịt bò với màu đỏ tươi quyến rũ. Thứ hai, hãy cùng nhâm nhi ly rượu vodka nổi tiếng khi đi du lịch Nga vào mùa đông. Thứ ba, bạn hãy thưởng thức món thịt nướng shashlik nóng hổi của Nga ngay lập tức. Đây chính là món ăn tuyệt vời khi dùng nóng với một chút rượu vang. Thành phố Moscow đối phó ra sao với băng tuyết vào mùa đông lạnh giá? Moscow nổi tiếng với mùa đông khắc nghiệt, băng tuyết rơi dày, nhưng giao thông ở thủ đô Moscow Nga chưa bao giờ bị ngừng trệ do điều kiện thời tiết. Ở Moscow Nga, các phương tiện giao thông công cộng phải chuẩn bị cho mùa đông tới, bắt đầu từ tháng 10 và kéo dài cho đến tháng 4. Mặc dù tuyết và băng giá thường xuyên không xuất hiện vào thời điểm sớm như vậy, nhưng hệ thống tàu điện ngầm, xe buýt và xe điện phải luôn sẵn sàng cho bất kỳ sự thay đổi bất ngờ nào của thời tiết. Một mùa đông khắc nghiệt thường tới đột ngột chỉ sau một đêm, và ngay sau đó tuyết rơi và bão tuyết có thể làm gián đoạn nghiêm trọng việc đi lại hàng ngày của hàng triệu người dân Moscow. Điều đáng ngạc nhiên là giao thông ở thủ đô Moscow Nga chưa bao giờ bị ngừng trệ do điều kiện thời tiết. Dọn dẹp đường xá luôn là ưu tiên hàng đầu. Theo tiêu chuẩn Nga, Moscow không phải là thành phố đặc biệt lạnh, nhiệt độ trung bình vào mùa đông chỉ là âm 10 độ C, trong khi sương giá lạnh âm 30 độ C khá hiếm khi xảy ra và không kéo dài. Nhưng khi hiện tượng này xuất hiện thì Moscow thường có tuyết rơi dày, có thể làm gián đoạn giao thông. Vào những ngày như vậy,
Người dân Moscow được khuyến cáo để xe ở nhà và di chuyển sang xe buýt và tàu điện ngầm để tránh tắc đường. Đặc biệt là các vụ tai nạn giao thông đường bộ thường tăng trong những ngày này, khiến cho giao thông bị đình trệ. Việc chuyển sang sử dụng phương tiện giao thông công cộng đặc biệt quan trọng, bởi sau khi tuyết rơi thì thời tiết trở nên ôn hòa, nhưng ngay sau đó rét đậm sẽ xuất hiện, khiến cho băng đen hình thành trên đường. Điều này sẽ gây nguy hiểm cho cả người đi bộ và phương tiện giao thông. Có thời điểm có khoảng 14.000 công nhân và phương tiện cơ giới cùng làm việc để dọn tuyết trên đường phố, trong khi đó 32.000 người khác dọn băng tuyết bằng tay. Theo quy định của thành phố, cứ 10 cm tuyết rơi ở Moscow thì phải được dọn sạch trong tối đa là 3 ngày, cứ thêm 3 cm thì thêm 1 ngày. Khi trời có tuyết, các đường phố phải được dọn sạch liên tục bằng thiết bị đặc biệt. Quá trình dọn dẹp bắt đầu ngay sau khi tuyết rơi. Các khu vực được ưu tiên dọn tuyết là lối ra vào tàu điện ngầm, các bến xe buýt, các bãi đỗ xe. Ngoài ra, tuyết phải được dọn sạch khỏi các tuyến đường chính trong vòng 24 giờ. Bất kể bờ tuyết cao đến mức nào, chúng cũng đều phải được loại bỏ trong vòng 2 ngày. Tất cả số tuyết này được xử lý tại các địa điểm làm tan tuyết đặc biệt. Có khoảng 200 trong số này ở trong thành phố. Hóa chất chống đóng băng như muối mỏ cũng được sử dụng ở Moscow và các thành phố khác. Hệ thống giao thông trên mặt đất được kiểm tra kỹ thuật nghiêm ngặt trước khi bắt đầu vào mùa đông, đặc biệt là hệ thống sưởi ấm và đệm cửa sổ của các phương tiện. Hệ thống sưởi sẽ tự động bật khi nhiệt độ ở bên ngoài ở dưới mức âm 5 độ C, và theo quy định của thành phố, nhiệt độ bên trong xe phải đạt mức ít nhất là 12 độ C trở lên. Những chiếc xe buýt hiện đại thường có hệ thống điều chỉnh nhiệt độ tự động. Ở chế độ thông gió, chúng hoạt động ở nhiệt độ từ 15 đến 21 độ C, và mức nhiệt này cao hơn ở chế độ làm mát, do đó nhiệt độ bên trong vẫn ở mức ổn định 21 độ C. Xe buýt và xe điện cũng hoạt động theo một lịch trình khác nhau tùy theo mùa, và mùa đông có nhiều chuyến hơn là mùa hè. Điều này không phải bởi lý do thời tiết, mà còn vì đây là thời gian kết thúc mùa nghỉ lễ. Tại thời điểm này, lượng hành khách trên các tuyến đường đến các trường đại học, các trường học phổ thông tăng lên đáng kể. Vào mùa đông ở nước Nga, tất cả các phương tiện giao thông đều được khuyến cáo thay lốp xe mùa đông, tức là lốp đinh. Lốp mùa đông khác lốp mùa hè ở chỗ bề dày của lốp cũng dày hơn, cứng hơn, và trên bề mặt của lốp có rất nhiều đinh sắt, có tác dụng tăng độ bám đối với mặt đường trơn trượt. Tuy nhiên không phải vì thế mà đã hoàn toàn đảm bảo an toàn. Mùa đông ở nước Nga và những ngày sương giá lạnh, tuyết đóng băng, các phương tiện di chuyển thường chậm hơn. Do vậy, dẫn đến tình trạng tắc đường nhiều hơn. Và các bạn nếu có lái xe ở Nga vào mùa đông cũng nên hết sức cẩn thận, bởi chỉ cần một cú đánh lái nhẹ cũng có thể làm xe quay tròn. Các bạn thân mến, chúng tôi xin khép lại video tại đây. Nếu có cơ hội, bạn hãy một lần chiêm nghiệm mùa đông nước Nga để xem tuyết rơi và trượt tuyết ở Nga. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để xem được các video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.